sắp được đi du lịch cùng người ấy rồi. Cảm làm hết cách rồi mà vẫn không khỏi. Và mình đã tìm thấy Panadol cảm cúm Extra với 6 thành phần paracetamol, caffeine, phenylephrine, noscapine, tacbinhirap và vitamin C, giúp giảm nhanh và mạnh mẽ các triệu chứng cảm cúm mà không gây buồn ngủ. Kỳ nghỉ của mình thật tuyệt. Panadol cảm cúm Extra, sự lựa chọn của tôi. Cô dùng Panadol cảm cúm Extra cho người suy gan, thận, tăng huyết áp, tuyến giáp, tiểu đường, bệnh tim, đang dùng thuốc chống trầm cảm và dòng chèm beta ức chế màu. Đọc ký hướng dẫn sử dụng trước khi dùng.